Đây là một cái bẫy đó nha. Lại còn đỡ ngược cú cắt ngang nữa chứ. Wow, kỹ thuật cao siêu thế này. Wow, ha ha ha. Nhìn cách anh ấy ra vợt kìa. Ồ, đó là một pha xử lý hay. Ôi trời ơi, làm sao anh ấy có thể vòng qua bên trái tay để đánh dọc biên như vậy? Quả bóng này, wow, một cú đặc biệt. Wow, cơ hội. Bên tôi cũng hơi vội rồi. Hoàn toàn không kiểm soát tốt. Đúng vậy. Mã Long cũng đã đoán trước được, dùng kỹ thuật cắt ngang để trực tiếp cắt ngang quả bóng này. Quả giao bóng cao ngắn. Tôi dùng cách triệt để này để thay đổi độ xoáy của bóng. Ở đây, cuối cùng Mã Long phòng thủ. Về mặt phòng thủ, cái gọi là chặn ngang này, đây là kỹ thuật có độ khó rất cao. Tức là Mã Long cũng trong tình thế bị dẫn trước, bắt đầu gỡ điểm. Cắt một quả. Wow, quả bóng này xoáy thật. Chúng ta có thể thấy từ góc này. Quả bóng này gần như là sau khi Mã Long cắt quả bóng này qua, bóng bắt đầu rơi xuống từ điểm mật bàn. Cắt một quả tạo cơ hội. Mã Long bây giờ đã chuẩn bị cho những tình huống khó khăn này. Tôi thấy rất đầy đủ. Chà, đó là cú chặn cắt. Ồ không. Ồ, cú đánh này quá tuyệt vời. Nó lướt dọc theo mép bàn đó. Mở xoáy. Hãy xem cú trái tay đây. Xoáy ngang rất nặng. Và Fan Zhendong đã rất khéo đánh nó ngay trên mép bàn. Làm sao để đỡ giao bóng? Kiểm soát tốt hơn một chút. Ây da, ôi chao. Đặc biệt là còn có Ryu Seung-min. Ryu Seung-min họ khá giỏi kỹ thuật này. Kiểu đánh một lượt qua. Wow, cắt ngang. Wow, có thể thấy độ xoáy của quả bóng này rất mạnh. Bởi vì Mã Long đang đợi cái gọi là giật lại bóng, nhưng lại xử lý bóng giật về. Phía trái tay của Mã Long. Chào mừng đến với bài giảng của đội tuyển quốc gia Trung Quốc. Hôm nay chúng ta cùng xem kỹ thuật cắt ngang trái tay rất kinh điển của Mã Long. Kỹ thuật này thực ra trong thi đấu, nó không phải là một kỹ thuật thông thường. Chỉ khi tôi phán đoán điểm rơi của bóng không chính xác,
hoặc cơ thể bị lỗi vị trí, không kịp xử lý, tôi có thể dùng động tác giống như gò bóng ngược này để cắt quả bóng đó về. Bóng qua là bóng xoáy lên, sau đó tôi cắt về thì nó thành bóng xoáy xuống. Động tác kiểu này thực ra khá thử thách cảm giác tay của vận động viên vì biên độ động tác của nó rất nhỏ. Nó không giống như bạn cắt bóng, phải không? Tôi có thể đợi thêm một chút để cắt nó. Tức là bóng vừa nảy lên là tôi đã cắt xuống rồi. Ở giai đoạn giữa lúc bóng đi lên, tôi trực tiếp cắt trả lại. Động tác của nó là như thế này. Khuỷu tay trái hướng về bên phải cơ thể, kéo nhẹ một chút như thế này. Rồi mặt vợt thì gần như là khoảng 80 độ, nghiêng một chút, góc này hơi nghiêng một chút. Rồi từ trên phải xuống dưới, ép quả bóng như thế này. Cho nên khi bóng qua, nó sẽ có xoáy xuống, tương đương với việc biến xoáy lên của đối phương thành xoáy xuống. Điều này hơi giống với điều tôi đã nói trước đây. Phương pháp xử lý phản chiếu trong đỡ giao bóng, tức là đối với cú giao bóng của đối thủ. Trong trường hợp bạn phán đoán không chính xác, bạn có thể mô phỏng ngược lại động tác giao bóng của đối thủ. Anh ấy ma sát từ dưới lên trên như thế này. Bạn cứ mô phỏng anh ấy, động tác và góc vợt gần giống anh ấy. Sau đó, mô phỏng động tác theo hướng ngược lại của anh ấy. Đi theo hướng ngược lại, đỡ quả bóng này theo hướng ngược lại như soi gương, thì về cơ bản nó sẽ không quá xoáy. Cú cắt ngang trái tay này, cắt ngang thuận tay cũng tương tự. Đối thủ giật bóng như thế này, ví dụ như úp mặt vợt xuống khoảng 80 độ, giật qua như thế này, đúng không? Thì tôi làm ngược lại giống như soi gương. Tôi cắt bóng từ trên xuống dưới như thế này. Anh ta đánh từ dưới lên, tôi từ trên xuống, cũng cắt bóng ở góc độ tương tự như anh ta. Làm như vậy có thể chủ động biến cú xoáy lên của bóng thành xoáy xuống. Hơn nữa, quả bóng đi qua còn hơi liệng và lạ. Kiểu cắt cạnh thuận tay và trái tay này, tôi đề nghị mọi người chỉ cần hiểu sự thay đổi về độ xoáy là được, hiểu bản chất của nó là được. Mọi người có thể thảo luận trong phần bình luận nguyên lý này là gì, đúng không? Nhưng tôi không khuyên bạn học chuyên sâu nó, coi nó như một kỹ thuật để học, vì nó không thuộc gò bóng, cũng không thuộc cắt bóng. Bạn đỡ bóng như vậy chắc chắn có rủi ro rất lớn. Chào mừng đến với Long Hành Thiên Hạ. Hôm nay chúng ta sẽ nói về cú trái tay của Mã Long, kỹ thuật chặn đẩy bóng bạt bóng. Cú trái tay của Mã Long không phải là uy lực nhất thế giới, nhưng chắc chắn là ổn định nhất thế giới. Chúng ta có thể thấy trong các trận đấu, khi Mã Long đôi công trái tay, đối thủ rất khó để giật chết anh ấy trong vài đường bóng. Anh ấy phòng thủ rất ổn định. Hơn nữa trong quá trình phòng thủ, anh ấy sẽ tìm những kẽ hở, tìm cơ hội để phản công. Ví dụ như phản công nhanh hoặc giật trả lại. Sự biến hóa về điểm yếu của anh ấy rất nhiều. Anh ấy không giành chiến thắng bằng tốc độ và sức mạnh. Anh ấy chủ yếu giành chiến thắng bằng sự kiểm soát và biến hóa. Vì vậy bộ khung động tác trái tay này của Mã Long rất phù hợp cho người chơi nghiệp dư học hỏi. Chúng ta có thể xem cú trái tay của Mã Long, động tác bạt bóng. Nếu như là trong tình huống mượn lực phát lực, hoặc đối phương giật bóng sang, trong quá trình anh ấy phòng thủ, biên độ động tác tay của anh ấy rất nhỏ. Anh ấy không xoay cổ tay với biên độ lớn. Anh ấy chủ yếu đẩy và đè nhẹ. Có thể thấy cổ tay anh ấy không vung vợt và xoay với biên độ lớn, nhẹ nhàng đưa về phía trước một chút. Nếu như đối thủ giật bóng liên tục, thì động tác phòng thủ trái tay của anh ấy sẽ có một chút đè nhẹ mặt vợt xuống. Vì vậy biên độ động tác của anh ấy nhỏ, có thể đảm bảo hình dạng mặt vợt trên tay anh ấy vô cùng ổn định. Trong một số video trước, chúng ta từng xem động tác bạt bóng trái tay của Mã Long. Tôi định nghĩa nó là đẩy bạt. Quả thực động tác đẩy bạt này của anh ấy rất có lợi cho người chơi nghiệp dư học hỏi. Điểm mấu chốt trong động tác này của anh ấy nằm ở chỗ anh ấy ổn định khớp khuỷu tay rất tốt. Nhiều người chơi nghiệp dư khớp khuỷu tay lại di chuyển, mặt vợt của họ sẽ thay đổi. Vì vậy bạn xem khi Mã Long bạt bóng trái tay, khớp khuỷu tay này gần như không mở ra ngoài. Không có sự thay đổi lớn như vậy. Vị trí tương đối của nó, vị trí tương đối của khuỷu tay và cơ thể được giữ tương đối ổn định. Vì vậy anh ấy đẩy tới lui, đảm bảo sự ổn định của hình dạng vợt. Vậy đối với độ cao thấp của đường vòng cung bóng đến, anh ấy chỉ thay đổi nhẹ góc độ của mặt vợt. Nếu đường vòng cung đến thấp một chút, thì có thể mặt vợt sẽ hơi dựng thẳng đứng một chút. Nếu đường vòng cung đến tương đối cao, có một chút xoáy lên,
Anh ấy có thể sẽ hơi đè nhẹ vật về phía trước một chút, nhưng tổng thể khung động tác là không đổi. Vì vậy, bộ khung động tác này, các bạn chơi bóng có thể bắt chước. Cú đẩy bạn này hơi giống gì nhỉ? Động tác đấm bốc, từ sau ra trước. Nhưng mà, anh ấy đánh từ sau ra trước, có phương hướng nhất định. Đúng không? Anh ấy có thể kiểm soát phương hướng, chứ không phải như một số người chơi nghiệp dư, học động tác đẩy bạn này. Họ chỉ biết đánh từ sau, bên phải ra trước bên trái. Thành động tác đó thì không đúng rồi. Cần phải xoay được ra phía trước bên phải của bạn. Phải hơi đưa vợt đi một chút. Được rồi, tôi sẽ dùng máy bắn bóng để thị phạm. Bạn xem, sau khi tôi ổn định khớp khuỷu tay, lúc này cổ tay không động. Đúng không? Khớp khuỷu tay dẫn dắt cánh tay, đẩy ra từ sau ra trước. Đi. Hơi giống động tác đẩy bóng của vật dọc đúng không? Rất ổn định. Mặt vợt của bạn gần như không thay đổi nhiều. Nếu bóng đến tương đối nặng, chỉ cần đẩy nhẹ về phía trước một chút là được. Nếu bóng tới mạnh hơn, hơi đè vợt một chút đúng không? Đè về phía trước một chút, đường cong của bóng sẽ đi xuống. Sau đó trong khuôn động tác này, nếu tôi muốn chủ động phát lực trái tay, thì tôi có thể thu cổ tay về nhiều hơn một chút, rồi sau đó đánh ra. Vậy thì động tác này thực ra hơi giống với động tác giật xé trái tay đúng không? Đã tăng biên độ vung vợt, tăng ma sát lên quả bóng. Cho nên, cú block trái tay thực sự không phải hoàn toàn dựa vào va đập. Đối với một số vận động viên trình độ cao, mỗi quả bóng của họ đều có ma sát đúng không? Sau khi có ma sát thì quả bóng đó mới có chất lượng. Họ cũng có thể kiểm soát đường cong và tỷ lệ vào bàn tốt hơn. Nếu bạn chỉ đơn thuần là va đập, sẽ không thể kiểm soát được đường cong của bóng. Cho nên sau khi có ma sát, chất lượng sẽ được tạo ra. Cho nên, cú block trái tay thực sự của Mã Long, trong quá trình sử dụng, chúng tôi thực ra gọi nó là giật xé. Cho nên đối với Mã Long, trong trận đấu không có động tác block, anh ấy toàn là giật xé. Mỗi quả bóng đến, anh ấy nhất định phải dùng cổ tay tăng biên độ vung vợt để giật xé ra. Như vậy mới có chất lượng. Nếu là động tác giống như block, đối với Mã Long mà nói, thì tương đương với việc phòng thủ. Đúng không? Không phát lực nhiều mà mượn lực để đường cong bóng. Bất kể Mã Long dùng kỹ thuật trái tay nào, anh ấy đều thực hiện trong cùng một khuôn động tác trái tay, chỉ là có sự thay đổi về biên độ. Ví dụ như khi flick trái tay, biên độ này trở thành gì nào? Cổ tay gập vào trong đúng không? Khuỷu tay tự nhiên chống lên, rồi sau đó flick ra. Hơn nữa Mã Long khá thích dùng đầu vợt để đón bóng đánh. Anh ấy không dựa vào việc miết để tạo ma sát. Anh ấy chủ yếu là va đập, lấy va đập làm chính, rồi mới thêm ma sát và độ xoáy. Cho nên cú trái tay của Mã Long, anh ấy tiếp xúc bóng rất chắc và ổn định. Vì vậy tỷ lệ vào bàn của anh ấy rất cao. Nhiều người chơi nghiệp dư tại sao giật trái tay không tốt? Vì họ luôn nghĩ đến việc giật bóng thật xoáy. Thường thì giật xoáy lại dễ hỏng bóng, không tiếp xúc chắc được bóng. Cho nên Mã Long tương đương với việc va đập vào trước, rồi sau đó mới tạo ma sát. Mặc dù hoàn thành trong một khoảnh khắc, nhưng cảm giác của anh ấy là như vậy. Giữ chắc bóng, chặn lại rồi mới giật ra. Chúng ta có thể xem động tác giật bóng trái tay này của Mã Long. Toàn bộ khuôn động tác của anh ấy rất ổn định. Đúng không? Chặn bóng rồi đánh ra. Cổ tay cũng không gập vào trong quá nhiều. Anh ấy dùng cẳng tay và cổ tay cùng nhau hoàn thành động tác giật bóng này. Cho nên anh ấy rất ổn định. Được rồi, tôi sẽ thị phạm một chút. Động tác giật bóng trái tay này của Mã Long, anh ấy chặn bóng lại, chặn bóng rồi giật ra. Chặn bóng rồi đánh ra. Vì vậy, tỷ lệ vào bàn của anh ấy rất cao. Sau đó lực từ eo và bụng của anh ấy theo sau. Rất ít khi hỏng cú trái tay của anh ấy. Tôi làm lại bằng tay không nhé. Cách giật bóng trái tay này, tôi định nghĩa nó là chặn miết. Chặn bóng rồi miết qua. Cho nên, tôi hy vọng mọi người có thể cảm nhận kỹ khuôn động tác trái tay của Mã Long. Mục đích chúng ta đánh bóng trước hết là để vào bàn, rồi sau đó mới theo đuổi chất lượng. Đừng mù quáng theo đuổi chất lượng,
mà vẩy cổ tay, vung vợt biên độ lớn, dẫn đến biến dạng động tác. Chúng ta phải cố gắng dùng khuôn động tác nhỏ để hoàn thành động tác đánh bóng này, đảm bảo tỷ lệ vào bàn của quả bóng. Vậy thì cú đẩy block trái tay này của Mã Long, nếu mọi người mới bắt đầu học, có thể lấy va chạm làm chính trước. Nhưng chúng ta có thể thấy, nếu Mã Long thật sự tập luyện với đồng đội, thì anh ấy thực ra cũng không hoàn toàn đẩy thẳng tới lui. Cổ tay anh ấy hơi ngang ra một chút, rồi xoay ra ngoài, thì sẽ thành gạt ngang phải không? Chẳng qua là biên độ xoay của cổ tay lớn hay nhỏ. Để phân biệt điều này, vậy về kỹ thuật gạt bóng trái tay của Mã Long, mọi người có bất kỳ câu hỏi nào, có thể để lại bình luận cho tôi biết nhé. Video kỳ sau, tôi sẽ giải đáp chi tiết. Vâng, thưa quý vị khán giả, chúng ta hãy cùng xem ván đấu đầu tiên của hai bên. Đều phải tinh tế. Bóng hay, độ xoáy cũng được. Nhưng Mã Long thì anh ấy thắng ở điểm nào? Vì bạn sẽ trở thành người khác, không để bản thân lơi lỏng, tiếp tục giữ vững cái tinh thần đó. Ồ, đẹp quá! Mã Long cứu một pha bóng thần xấu. Mọi người có thể xem kỹ, đã giơ hai ngón tay cái lên với Mã Long. Chúng ta thấy quả bóng này thực ra là một pha bóng chết, là quả bóng đã chạm đất. Nhưng Mã Long từ đây chính là tuyệt vời, thần kỳ. Vận động viên đánh theo lối mòn này, nổi bật cú thuận tay. Ồ, đẹp quá! Mã Long tiếp tục giật vào trái tay đối phương. Mã Long trận đầu tiên hôm nay đã chủ động đối đầu với anh ấy. Tốt quá! Bây ra lại một pha không dùng sức được. Đầu vợt đã dựng lên rồi, nhưng đã mượn được lực. Đúng là một pha xuất thần. Khi có phong độ tốt, như Mã Long ở đỉnh cao phong độ này, trạng thái cú đầu tiên của Mã Long đánh vào. Tư duy ngược lại à? Không phải ra tay trực tiếp, nên Mã Long bóng hay, tiếp tục đối công. Mã Long giật bóng thẳng, đang dùng trí tuệ của mình để chơi bóng, không dùng sức mạnh này, không dùng sức trâu, mà dùng lực khéo léo. Bạn xem rất mạnh mẽ, tấn công mạnh, đánh lén, vui vẻ. Vận động viên thực ra chính là câu mà mọi người thường nói, một sớm, một chiều, mà là sự tích lũy của mười mấy 20 năm. Luyện bóng từ nhỏ, luôn cống hiến cho một việc này, những việc khác đều không làm. Và những người như vậy rất nhiều, nhưng ván này Mã Long đã hoàn toàn khai thông, điều động được rồi, nên pha bóng này trông có vẻ tư duy rất rõ ràng. Đường bóng góc độ, điều động phía trước. Good night. 9-3.
Như vậy ván thứ hai, Mã Long 11-73 cũng là trận đấu vòng 16 đội. Đội Trung Quốc đấu với Nigeria. Mỗi trận đấu của giải lần này đều là trận đấu quyết định số phận. Trận đấu đó, áp lực cá nhân sẽ nhỏ hơn một chút, nên có nhiều hơn. Tuyển thủ chơi bóng sẽ càng não phải. 1-5. Đối phương phản công. Liên tục quả thứ ba, Mã Long giật thẳng. Bóng hay. Ồ, xem anh ấy chơi bóng, thật sự rất hiểm hóc. Bạn xem từng đường bóng. À, anh ấy mỗi một cú đánh. Đây là điều hiếm thấy ở các tuyển thủ nước ngoài. Nhìn đối thủ ra tay. Liên tục giật vào trái tay của Mã Long. Khả năng rất mạnh ở cự ly chung và xa bàn. Anh ấy vẫn tương đối thuộc dạng ổn định. Bóng thực lực. Cứ như vậy, An đã thắng một ván với tỷ số 10-5. Hai bên đã thi đấu trong 3 ván đầu tiên. Ván này Ma Long chắc chắn. Ma Long, đừng lộn xộn, đừng thô thiển. Giao bóng trái tay rồi gò ngắn. Chiến thuật của Ma Long sau khi giao bóng là tấn công lại. À, không thể hoàn toàn theo cách đó. Giật bóng chéo. Ma Long cắt bóng ngang. Ôi chao, quá tinh diệu. Ma Long đánh bóng lốp. Quả bóng này đã vượt ngoài phạm vi của một pha giật bóng thông thường. Rồi lại một cú hất bóng. Có thể đánh ra quả bóng này một cách hiệu quả. Thật không thể tin được. Nhìn kìa. Bây giờ thì cũng không giống phương pháp huấn luyện ngày xưa. Về phương pháp huấn luyện cũng có một số điều chỉnh. Tôi nhớ tôi đã từng nhiều lần đến đội tuyển bóng bàn. Này, tôi thấy huấn luyện viên trưởng Liu Guoliang đang dạy Ma Long. Tôi thấy quả bóng cuối cùng của hai người họ là một quả bóng biểu diễn. Ông ấy đang dạy Ma Long. Trước đây có một kiểu định hướng, có một xu hướng như vậy, không cho tập, hoặc nói rằng loại bóng này, bóng vượt ngoài phạm vi bình thường, thì cố gắng không tập. Nhưng bây giờ, tư duy của huấn luyện viên đã thay đổi. Bạn có thể chơi đùa với bóng. Có 10 phút, 20 phút dành riêng để bạn luyện một số quả bóng thần sầu.